Thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, hàng năm thành phố Đà Nẵng luôn chú trọng chăm lo xây dựng mới và sửa chữa nhà ở cho gia đình chính sách. Tính đến nay, thành phố đã hoàn thành xây mới và sửa chữa gần 600 căn nhà, đạt gần 80% so với kế hoạch năm. Hiện các địa phương trên địa bàn đang đôn đốc thực hiện hoàn thiện những ngôi nhà còn lại trước ngày 27 tháng 7 để gia đình có công với cách mạng sớm ổn định cuộc sống. Gia đình ông Phạm Ngọc Giao và bà Phạm Thị Hoài Thanh là một trong số hơn 700 hộ gia đình chính sách trên địa bàn được hỗ trợ sửa chữa nhà ở từ nguồn kinh phí của nhà nước. Giờ đây ước mơ được sống trong ngôi nhà khang trang của gia đình ông Giao và bà Thanh đang dần trở thành hiện thực. Cao tuổi rồi, bây giờ nguyện vọng mà sửa được cái nhà cho nó yên tâm, không có thấm, không có dột ấy thì cũng thấy phấn khởi. Có sự quan tâm ở trên thì tuy rằng là cũng bớt ít thôi nhưng mà cũng bớt phần khó khăn. Gia đình ông Nguyễn Ngọc Chiến, bộ đội hưu trí và vợ là thân nhân của gia đình liệt sĩ cũng được hỗ trợ để sớm có được ngôi nhà khang trang, sạch sẽ. Đây là món quà nguồn động viên rất lớn đối với những gia đình có công với cách mạng. Chính sách này tôi đề nghị là nhà nước cần quan tâm hơn nữa đối với gia đình có công với cách mạng, gia đình chính sách để tạo điều kiện cho gia đình coi là vượt khó, vượt nghèo. Bằng nhiều cái nguồn vận động khác nữa thì tổng số nhà đã nâng lên 738 nhà với tổng kinh phí là gần 27 tỷ đồng. Thì hiện nay là cơ bản đã hoàn thành cái chương trình này và năm nay là giao về cho các địa phương tổ chức tổng kết. Thì trong cái lễ tổng kết chương trình sửa chữa nhà ở thì thành phố tặng cho mỗi gia đình làm trong cái diện được hỗ trợ sửa chữa xây mới là một chiếc tivi. Cái tổng kinh phí là 2,6 tỷ đồng. Hỗ trợ xây nhà và sửa chữa nhà ở cho người có công với cách mạng là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện chính sách ưu việt của Đảng và Nhà nước ta đối với gia đình chính sách, giúp người có công ổn định và nâng cao đời sống, đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa trong cộng đồng.